Chào buổi sáng tất cả mọi người và chào mọi người đã đến với channel của cô em Trendy. Nếu mà đây là lần đầu tiên mà các bạn đến với channel của mình thì mình xin tự giới thiệu. Mình tên là Khánh Linh và mình làm video về thời trang, về làm đẹp và về tất cả những thứ xoay quanh cuộc sống của mình. Một người mẫu, một fashion blogger và cũng là một cô gái 24 tuổi. Ngày hôm nay thì như tiêu đề của video thì mình sẽ đưa ra cho các bạn 5 gợi ý khi mà các bạn lựa chọn những chiếc túi hiệu đầu tiên của mình. Và cùng với đấy thì Linh sẽ chia sẻ với các bạn những cái kinh nghiệm của Linh khi mà lựa chọn một chiếc túi hiệu cho bản thân. Linh nghĩ đây là một cái chủ đề mà rất là nhiều bạn gái quan tâm, bởi vì là như bản thân Linh thì cũng đã trải qua cái thời gian đấy, cái thời gian mà mình phân vân rất là nhiều khi mua một chiếc túi. Cũng như Linh thì khoảng 3 đến 4 năm trước thì Linh có cho mình chiếc túi hiệu đầu tiên, và đúng là những cái quyết định đầu tiên của Linh thì cũng không phải là chính xác lắm, và những cái chiếc túi mà Linh mua từ những cái ngày đầu tiên đấy thì đến bây giờ Linh không còn dùng nữa. Thậm chí là Linh chỉ dùng nó được 1, 2 hay là 3 lần thôi ấy. Và đấy là những cái kinh nghiệm rất là xương máu cho Linh để đến bây giờ Linh có thể đưa ra được những cái quyết định Linh nghĩ là chính xác hơn và đúng đắn hơn khi lựa chọn những chiếc túi cho mình. Một chiếc túi, một đôi giày. Mặc dù là các bạn có thể thấy Linh là một tín đồ shopping và Linh mua túi này túi kia và update tủ đồ mình rất là nhanh, nhưng mà thực ra mỗi khi mà Linh đưa ra quyết định để lựa chọn một món đồ, một chiếc túi thì mình cũng cân nhắc rất là nhiều điều, bởi vì là mỗi một món đồ như thế, một chiếc túi như thế thì có giá vài chục triệu đến cả trăm triệu. Và cái số tiền đấy thì là những cái đồng tiền mà mình vất vả để làm ra, nên là không có cái lý do gì mà Linh không cân nhắc thật kỹ khi mà mua chúng. Và Linh cho rằng là đến bây giờ thì mỗi khi mà Linh lựa chọn mua một chiếc túi thì nó không còn là một cái niềm vui thích nhất thời, mà nó còn là một cái sự nghiên cứu của mình rất là kỹ nữa. Và cái cảm giác mà khi bạn mua được một chiếc túi phù hợp, một chiếc túi giá trị thì nó tuyệt hơn rất là nhiều so với việc là bạn sở hữu một chiếc túi chỉ vì bạn thích lên, bạn hứng lên, bạn mua và sau đó bạn chán nó ngay, bạn không dùng nữa. Trời ơi, nếu mà các bạn mua một chiếc túi như thế thì bạn chỉ thỏa mãn được cái cảm giác đấy ngay cái lúc đấy thôi. Và sau này khi mà cái chiếc túi đấy bạn không thể dùng được, bạn chỉ dùng 1-2 lần và bạn bỏ đấy, thì thực sự nó là một cảm giác tiếc vô cùng tận. Và để tránh cho các bạn mắc lỗi khi mà lựa chọn cho mình chiếc túi hiệu đầu tiên thì Linh sẽ đưa ra một vài kinh nghiệm của Linh, một vài cái kinh nghiệm ngắn gọn thôi, trước khi mà các bạn đi vào cái phần 5 chiếc túi mà Linh gợi ý cho các bạn nha. Linh thì có những cái gạch đầu dòng sau khi mà mình lựa chọn một chiếc túi. Đầu tiên, đấy là cái nhu cầu của Linh cũng như là cái nhu cầu của bạn. Và nhất là đối với các bạn mà mua một chiếc túi hiệu đầu tiên thì các bạn phải dựa vào cái nhu cầu của bạn. Nếu mà chiếc túi hiệu đầu tiên thì Linh chắc chắn đấy phải là một chiếc túi mà các bạn sử dụng nó được nhiều dịp. Bởi vì chúng mình chi ra một vài chục triệu hay thậm chí là cả trăm triệu đi, nhưng mà Linh nghĩ là đối với chiếc túi đầu tiên thì các bạn chỉ chi ra vài chục triệu thôi là phù hợp. Thì chiếc túi đấy nên là một chiếc túi mà các bạn dùng được nhiều dịp. Các bạn có thể dùng được đi làm, các bạn có thể dùng được đi chơi, và nếu mà tốt hơn nữa thì các bạn dùng để đi tiệc nữa. Cái thứ hai đấy là cái túi tiền của bạn. Bạn sẵn sàng chi trả bao nhiêu cho chiếc túi ấy? Linh nghĩ là cái khoảng này nó cũng sẽ rất là khó nói, bởi vì là tùy vào cái nhu cầu của các bạn thôi. Như bản thân Linh là một cô gái trước đây, Linh rất là tiết kiệm và Linh có một cái số tiền tiết kiệm khá rồi thì mình mới bắt đầu sử dụng đồ hiệu. Và cái túi hiệu đầu tiên mà Linh mua thì nó có giá là khoảng gần 30 triệu. Đối với các cô gái khác thì có thể các cô có hẳn 3-4 ngàn đô cơ. Thì cái khoảng đấy nó rất là rộng và các bạn có thể dựa vào cái túi tiền của các bạn để xác định là các bạn sẽ mua một chiếc túi như thế nào. Cái thứ ba đấy là chất lượng của chiếc túi đấy. Thực ra thì để nói với một cái người mà không có kinh nghiệm mua túi và là mua những cái chiếc túi đầu tiên thì để mà các bạn biết về chất lượng của một chiếc túi và so sánh nó giữa túi này với túi kia thì nó khá khó. Nên là cái này thì chút nữa khi mà review từng chiếc túi, từng cái lựa chọn của Linh cho các bạn thì Linh nghĩ là các bạn sẽ hiểu rõ hơn từ cái loại da, rồi là từ cách họ khâu chỉ, rồi là từ cách họ làm form và nó dùng có đúng dáng qua thời gian không. Và cái yếu tố cuối cùng đấy là thương hiệu. Thương hiệu là một cái đánh giá rất là cảm tính và nó phụ thuộc vào bản thân bạn. Bạn thấy nhà mốt nào phù hợp với phong cách của bạn, ví dụ như là Chanel hay là Dior hay là Louis Vuitton hay là có thể là Louis V. Có rất là nhiều nhà thiết kế và bạn có thể tham khảo ở trên mạng thì bạn thấy là cái phong cách của họ có phù hợp với bản thân mình hay không để lựa chọn. Đấy là 4 cái tiêu chí ngắn gọn mà Linh nghĩ là các bạn nên cân nhắc mỗi khi mua một chiếc túi hiệu. Và bây giờ chúng mình sẽ đi vào cái phần chính yếu của video này, đấy là 5 gợi ý của Linh cho chiếc túi hiệu đầu tiên của bạn. Và Linh cũng xin nói là Linh sẽ đi từ chiếc túi hiệu đắt nhất đến chiếc túi rẻ nhất. Và bây giờ mình sẽ đến với chiếc túi đầu tiên nhá. Một chiếc túi đẹp lung linh luôn.
Đây, trời ơi, đây là chiếc túi Linh rất là yêu thích. Chiếc Chanel Classic Flapback size mini. Chiếc Classic Flapback này thì có rất là nhiều size. Size maxi, size jumbo, size medium, size small và đây là size mini. Size mini của nó thì có hình chữ nhật và có cả form vuông nữa. Nhưng mà Linh nghĩ form chữ nhật là rất là phù hợp với các bạn mới dùng. Và nhất là với cái giá của nó là vào khoảng 3.500 đô. Và đây là một chiếc túi mà Linh nghĩ là với những cô gái mà có budget thoải mái một chút, khi mà lựa chọn chiếc túi đầu tiên thì các bạn nên lựa chọn. Tại sao các bạn nên lựa chọn cái túi này? Thứ nhất là bởi vì đây là Chanel. Chanel là một thương hiệu mà chúng ta không phải nói về vị trí của nó ở trên bản đồ thời trang nữa. Tuy nhiên thì cái mẫu mà Classic Flapback thì là một mẫu chắc chắn sẽ luôn hot ở trên thị trường. Bởi vì đối với một mẫu túi mà các bạn thấy là nó đã tồn tại rất là lâu rồi, như em này thì cũng phải tồn tại được mười mấy năm rồi. Các bạn thấy đấy là tất cả các ngôi sao, tất cả các cô gái đều có cho mình một chiếc Classic Flapback. Và với một chiếc túi mà đã tồn tại lâu như vậy thì các bạn có thể biết chắc là kể cả về sau thì nó vẫn chắc chắn sẽ tồn tại. Bởi vì hầu hết đối với những mẫu túi classic của một thương hiệu thì đấy sẽ là những cái key item mà thương hiệu đấy sẽ phát triển rất là lâu, và các bạn sẽ không sợ nó bị lỗi mốt hay là xuống giá nhiều. Cái lý do thứ hai mà Linh lựa chọn chiếc túi này đấy chính là cái size của nó. Cái size mini như thế này thì các bạn thấy đấy, nó rất là phù hợp cho các bạn mới dùng. Bởi vì đối với một cái size to hơn là size small hay là size medium thì cái giá của nó đã cao hơn rồi. Linh nghĩ là nó sẽ khá đắt so với các bạn dùng túi lần đầu. Tiếp theo đấy thì với một cái size như thế này các bạn có thể dùng rất là nhiều dịp. Cũng phải nói ở đây một chút là Linh là một tín đồ mà thích những chiếc túi nhỏ nhắn xinh xắn. Hầu như là các bạn sẽ không thấy Linh có một chiếc túi nào quá bự ở trong tủ đồ của mình. Và Linh quan niệm là một quý cô ấy thì không nên xách một chiếc túi quá nặng, bởi vì bờ vai của chúng mình chỉ nên xách những thứ gì nhỏ nhắn nhẹ nhàng thôi. Mà khi mà các bạn xách một chiếc túi nặng quá thì chắc chắn là các bạn sẽ thấy mệt mỏi là đầu tiên. Thứ hai là khi mà các bạn cử động, các bạn đi lại, các bạn đứng lên ngồi xuống thì cái động tác của các bạn sẽ bị nặng nề hơn, chắc chắn rồi. Như thế nó sẽ bớt thanh lịch đi. Vì vậy Linh luôn chọn một chiếc túi nhỏ như thế này. Và chắc chắn đây là một chiếc túi mà các bạn có thể dùng để đi làm, đi chơi cũng được, đi tiệc trà cũng được, hay là kể cả đi tiệc tối. Đi tiệc tối các bạn thì dùng cái này luôn. Các bạn còn có thể điều chỉnh dây cho nó nữa. Thu dây ở đây. Đây là một cái tips mà chị Chi Lemon dạy cho Linh. Rất là dễ. Đây các bạn thấy không? Các bạn thể thu ngắn lại như thế này, có thể thu ngắn hơn như thế này. Đây. Rất là xinh xắn. Ngoài những yếu tố đó thì có một yếu tố nữa mà Linh rất muốn nói đến với các bạn. Đấy là những chiếc túi của Chanel thì rất giữ giá và thậm chí là còn có thể tăng giá nếu mà các bạn đang sở hữu những món đẹp và limited. Đối với một chiếc túi của Chanel thì qua khảo sát thì người ta thấy là hầu hết là đều giữ được giá trị đến 75%. Ở những năm 1990 thì một chiếc Classic Medium Flap Chanel bag thì có giá là 1.150 đô, mà đến hiện tại là những chiếc túi ấy thì phải có giá từ 4.900 đô trở lên rồi. Nghĩa là nó tăng giá gấp 3 lần sau 25 năm, thực sự là rất là cao. Cái chất liệu của nó đấy là da caviar skin thì cực kỳ bền các bạn ạ. Các bạn càng dùng thì nó sẽ càng đẹp. Chất lượng của chiếc Chanel này thì cực kỳ tuyệt vời. Các bạn có thể thấy là đây, những chiếc ô trám được khâu rất là tỉ mỉ và hoàn hảo. Chiếc túi của Chanel là top những chiếc túi mà được sản xuất và được làm kỹ càng nhất. Nghĩ đấy là tất cả những cái lý do mà khiến cho em ấy là một chiếc túi được rất là săn đón, và cũng là chiếc túi đầu tiên trong cái wishlist Linh dành cho các bạn. Và chắc chắn thì các bạn sẽ quan tâm là chiếc túi này thì sẽ đựng được gì đúng không? Thì Linh sẽ nhét đồ ở đây để cho các bạn thấy là Linh thường đựng được bao nhiêu thứ trong đây nhá. Đầu tiên là một chiếc ví này, AirPod, son là có son dưỡng. Linh hay dùng là 2 thỏi, son dưỡng và son vẫn còn thừa chỗ này, các bạn thấy không? Nên đây cũng là lý do mà Linh khuyên các bạn nên lựa chọn cái size mini này. Và tiếp theo sẽ là chiếc túi thứ hai. Đây, các bạn đã đoán ra chưa? Đây là chiếc túi Lady Dior, chiếc túi huyền thoại của nhà mốt Dior. Em ấy đẹp một cách hoàn hảo luôn mọi người ạ. Các bạn có thể thấy này. Linh sẽ đưa qua cho các bạn ngắm. Từ tỷ lệ đến cái đường chỉ khâu, những cái ô trám rất đẹp luôn. Và Linh lựa chọn đây là phiên bản pattern bằng da bóng. Chiếc túi này thì Linh đã mua rất là lâu rồi, cách đây phải hơn 2 năm rồi. Và ở cái thời điểm đấy thì chiếc túi này rất là phù hợp với phong cách của Linh. Chiếc túi này cũng tương tự với em Chanel Classic Flapback kia, bởi vì hầu như là có thể dùng ở trong tất cả các dịp. Và hiện tại thì chiếc túi Lady Dior phiên bản mini có giá là 3.400 đô. Giá này thì đã cao hơn so với cái giá trước đây mà Linh mua rồi. Linh nhớ là trước đây Linh mua nó rơi vào khoảng 3.200 đô thôi. Và sau 2 năm thì bây giờ nhãn đã tăng giá một chút cho chiếc túi này.
Cái câu chuyện về chiếc túi Lady Dior này cũng rất là thú vị, bởi vì là ngày xưa chiếc túi này thì được làm ra năm 1994 hay 95 gì đó. Và ban đầu thì em ấy không có tên, sau đó thì rất là tình cờ thôi em ấy được đệ nhất phu nhân Pháp gửi tặng cho công nương Diana. Và công nương thì đã rất thích chiếc túi này và đã cầm đi khắp nơi. Và ở thời điểm đó thì công nương là một fashion icon mà được theo dõi bởi toàn thế giới. Và chính vì thế chiếc túi trở thành một biểu tượng gắn bó với công nương Diana. Và sau đấy một năm thì chiếc túi đã được tên là Lady Dior, rất là mang tinh thần của nhà mốt Dior, sang chảnh, nữ tính, quyến rũ. Và đây cũng là chiếc túi iconic nhất của Dior mà tất cả những tín đồ yêu thích Dior thì đều có cho mình một chiếc. Với cái giá là 3.400 đô thì em ấy rẻ hơn chiếc Chanel Classic Flapback một chút, rẻ hơn 100 đô. Và chiếc túi Lady Dior này thì sẽ có 3 chất liệu, đấy là da bóng này, da sần và da bê, da lambskin. Và Linh lựa chọn cái chất liệu da bóng này bởi vì Linh nghĩ là nó sẽ khá là sang chảnh, trendy. Và chiếc túi Lady Dior này là một chiếc rất là giữ shape. Linh nghĩ là Dior đã nghiên cứu rất là kỹ để làm ra một cái chiếc túi có tỷ lệ xinh xắn như thế này và một cái dáng túi, một cái shape túi như thế này. Khi mà các bạn đựng đồ hay như thế nào thì trông nó vẫn rất là căng, thẳng phiu như thế này và không bị chảy đáy đâu. Chiếc túi này thì Linh đã dùng rất lâu và dùng khá nhiều rồi, và thậm chí còn đựng nhét nhiều thứ cơ, nhưng mà nó vẫn giữ được cái form như thế này. Rất là thích. Nó có một cái nắp ở bên trên như thế này để giữ đồ cho các bạn. Chiếc túi này thì cũng có phiên bản mà có khóa, nhưng mà Linh thấy là chiếc túi mà có nắp như thế này thì trông sẽ thanh lịch hơn là có khóa kéo. Linh cũng sẽ nhét đồ vào đây cho các bạn xem là Linh sẽ đựng được gì. Một hộp phấn, chiếc điện thoại đi, iPhone XS Max là sẽ vừa này, AirPods, ví với son, kính thì các bạn thể để dọc cơ luôn. Dù đựng nhiều thế nào thì em ấy vẫn giữ form như thế này. Đấy là những cái lý do mà khiến Linh rất thích em túi này và lựa chọn em ấy vào vị trí số 2, chiếc túi đắt thứ 2. Và chiếc túi thứ 3 là gì các bạn có đoán được không? Cho các bạn 3 giây để đoán. Đây là một thương hiệu mà Linh cực kỳ yêu thích và có rất nhiều túi. Đây chính là chiếc túi thứ 3, tada, của Louis Vuitton. Chiếc túi này có tên là Porte Chapeau Souple, tiếng Pháp. Thực ra Linh phát âm không tốt, khó đọc các mọi người ạ. Thì chiếc túi này là một phiên bản dễ dùng hơn của em Petit Porte Chapeau. Và Linh có em Petit Porte Chapeau đã rất là lâu rồi. Linh nghĩ là nếu bạn nào theo dõi Linh từ lâu thì các bạn đã thấy rồi. Đấy là một chiếc túi cực kỳ đẹp. Và Linh đã từng kể là Linh đã phải tốn rất là nhiều tiền, tốn cái đắt hơn so với cái giá trị của em ấy để sắm em ý. Hồi đấy thì em ấy rất là hot. Linh có em ấy ngay đây. Đây là chiếc Petit Porte Chapeau đây các bạn. Còn đây là phiên bản mới hơn và dễ dùng của em ý. Các bạn thấy là cái sự khác biệt không? Tại sao Linh lại sắm chiếc túi này khi mà Linh đã có em này rồi, trông có vẻ y hệt đúng không? Thì Linh sẽ lý giải ngay đây. Thế nhất là các bạn nhìn thấy chiếc túi này đúng không? Nó là chiếc form rất là cứng. Đấy, các bạn cứng như này và thực sự là với một chiếc túi form cứng mà lại hình tròn thì các bạn không đựng được gì nhiều. Các cái cạnh của món đồ sẽ chạm vào chiếc túi tròn này và nó gần như là một chiếc túi các bạn có thể dùng đeo cho đẹp thôi hoặc là để trên tủ thôi. Nghe thì hơi buồn một chút. Nó rất là đẹp nhưng mà về cái công dụng sử dụng của nó hơi ít và cái giá thành của nó thì khá đắt đỏ nữa. Nó có giá là 4.800 đô và đối với các bạn mà mới dùng túi thì Linh khuyên là không nên lựa chọn. Và Linh nghĩ là tất cả những ai mà đã mua em ý thì đều nhận ra cái sự bất tiện của em ý. Tất nhiên là đối với các tín đồ yêu túi thì cái việc mà một chiếc túi quá đẹp nhưng hơi bất tiện thì mình đã quá quen rồi, thực sự là chúng mình sẽ bất chấp để lựa chọn. Chính thế nên là hãng đã làm ra một cái thiết kế dễ dùng hơn, chính là em Porte Chapeau Souple này. Thứ nhất là size nó lớn hơn, các bạn thấy là size nó lớn hơn phải đến gấp rưỡi không? Thứ hai là nó là hình tròn mềm các bạn ạ. Đây các bạn thấy bóp nó mềm như thế này. Và nó không có cạnh cứng như thế này, nó không phải là một cái form cứng. Đấy là cái lý do mà nó rất là dễ dùng và rất là dễ nhét đồ. Và có một cái tag khóa đằng trước rất là xinh xắn, cái lucky tag này. Cái điểm khác biệt lớn nhất là cái quai này, các bạn thấy không? Và chiếc túi này khi Linh mới nhìn thấy thì đã rất là thích rồi. Đây là một phiên bản mà Linh có thể xách đi mọi nơi, xách đi mọi ngày. Em túi này thì có cái giá hấp dẫn hơn em túi kia rất là nhiều. Chỉ 2.200 đô các bạn. Rất là rẻ so với em Petit Porte Chapeau. Rẻ bằng một nửa luôn ấy. Thực ra cái chuyện này cũng dễ hiểu thôi, bởi vì tất cả những form túi cứng của LV thì rất là đắt, bởi vì nó được làm rất là khó, rất là tỉ mỉ. Tuy nhiên thì với một phiên bản dễ dùng hơn mà vẫn có một cái thiết kế mang hơi hướng của Petit Porte Chapeau và với cái giá hấp dẫn chỉ bằng một nửa như thế thì Linh nghĩ là quá là phù hợp cho những tín đồ thời trang, và nhất là những bạn mà đang lựa chọn chiếc túi đầu tiên cho mình. Các bạn thấy không? Thứ nhất là monogram điển hình của LV. Thứ hai là monogram này lại với cái da canvas của LV là một cái da mà chống nước rồi là chống cháy rồi là cái da quá là bền luôn. Một cái da thực sự là rất là cạnh tranh với da caviar của Chanel. Da tiền đồng Việt thì
chiếc túi này chỉ vào khoảng 50 mấy triệu thôi. Linh nghĩ rất là hợp lý. Bây giờ Linh sẽ mở ra cho các bạn xem phía bên trong nhé. Nó rộng kinh khủng luôn. Đây thực sự là chiếc túi rộng nhất trong cái list túi ngày hôm nay. Các bạn nhìn này. Thậm chí còn có cả tiếng vọng vì nó quá rộng. Linh nghĩ là nó phải đựng được gấp đôi chiếc Lady Dior và gấp 3 chiếc Chanel vậy. Thực sự là rất là to và rất là tiện. Tuy nhiên thì có một cái điểm các bạn cần chú ý là em ấy sẽ không phù hợp để đi tiệc lắm nha. Bởi vì cái form dáng này nó hơi casual một tí. Và chúng mình sẽ đến với chiếc túi tiếp theo, chiếc túi thứ tư. Đây là một chiếc túi rất là dễ thương và giá cả lại rất hợp lý nữa. Linh nghĩ là nó phù hợp với rất nhiều cô gái đấy. Là chiếc Loewe Pozo. Loewe Pozo. Thiết kế túi Loewe Pozo là thiết kế túi iconic nhất của hãng Loewe. Các bạn thấy không? Chắc chắn là đối với các bạn quan tâm thời trang thì đã nhìn thấy em túi này ở đâu đó rồi đúng không? Và cái tên của em ấy chính là Loewe Pozo. Ôi, tên mệt quá. Chiếc túi này thì có một chiếc quai như thế này và có một chiếc quai dài. Điểm mà Linh thích nhất của chiếc túi này đấy là chất liệu da. Loewe là nhà mốt làm da từ thuở xa xưa, nghĩa là xử lý da rất là tốt. Và đấy là lý do mà các bạn sờ vào tất cả những chiếc túi này, chiếc túi Loewe Pozo chất liệu lambskin này thì sẽ thấy nó ôi hoàn hảo kinh khủng. Có một mùi thơm nhẹ nhẹ của da. Cái chất liệu da, cái độ sần của da các bạn sẽ thấy nó rất là đẹp. Độ nhám hoàn hảo các bạn. Và cái độ óng của cái màu lên nó cũng tự nhiên, rất là tự nhiên. Thiết kế của nó rất là đặc biệt nữa. Linh nghĩ là cái thiết kế của nó rất là phù hợp với các bạn thích minimal. Các bạn thấy không? Nó vừa trendy, nó lại vừa cá tính với những cái đường cắt như thế này. Và phiên bản mini này thì phiên bản có giá rất là hợp lý, chỉ có 1.800 đô thôi, 35-36 triệu gì đấy mà các bạn đã sở hữu một chiếc túi có chất liệu da tuyệt đẹp. Tất cả những cái chi tiết này nó không thua kém gì trước LV và trước Dior kia. Linh nghĩ là ở cái thời điểm mà Linh mua túi mà có ai mà giới thiệu cho Linh được một cái list mà nó rõ ràng và nhiều chiếc túi thú vị như thế này thì chắc chắn là Linh cũng sẽ lựa chọn Loewe Pozo rồi. Quá đẹp như thế này và cái giá lại rất là hợp lý nữa. Nhìn ở phía trước thì các bạn thấy là nó rất là gọn ghẽ thôi, nhưng mà khi mà nhìn ở phía bên trong túi thì các bạn thấy là nó rất là rộng. Linh khẳng định các bạn luôn. Đây, so sánh hai cái độ dày, nhìn là đã biết là em Loewe này rộng hơn rồi. Và nó rất là khó bị rơi đồ. Vẫn vừa iPhone nha, iPhone size lớn nhất XS Max Plus. Và bây giờ Linh sẽ đến với chiếc túi cuối cùng. Chiếc túi cuối cùng mà một chiếc túi cũng rất là cá tính là em Balenciaga City Bag này, size nano các bạn ạ. Và chiếc túi này thì Linh mua với cái giá là 25 triệu, còn giá USD của nó là khoảng 1.150 đô. Và đây là hai cái size của em Balenciaga City Bag này, các bạn thấy không? Hai cái size này thì đây là size nano và đây là size mini. Size mini này thì Linh mượn của chị Chi Lemon để cho các bạn xem. Và các bạn có thể thấy là cái size mini thì nó to gấp rưỡi size nano. Giá của size mini là 1.650 đô, rẻ hơn so với chiếc Loewe Pozo. Rất là phù hợp cho các bạn đi làm, các bạn thấy không? Đối với mà những cái cô gái mà cá tính ấy thì Linh nghĩ chiếc túi này rất là phù hợp. Ngày xưa thì Linh cũng rất mê cái này, trời ơi rất mê. Nhưng mà thực sự là mình cũng cả thèm chóng chán và sau này có nhiều túi quá nên là quên em ấy, nhưng mỗi lần nhìn lại thì mình đều thấy em ấy đẹp perfect. Nhất là cái size nano này thì cái tỷ lệ nó cute hơn cái size mini nữa. Đây là cái phiên bản túi mùa trước phải cách đây 3 đến 4 năm rồi, trước cái em này. Và sau đấy thì nó ra cái túi nano này thì tất cả mọi người đều phát cuồng lên vì em ấy. Thực ra thì chiếc túi này thì không đựng vừa iPhone XS Max Plus. Chất liệu da này là một cái chất liệu da mà Linh thấy là nó làm hơi vintage, và chính vì thế nên là nhìn bao lâu thì trông nó vẫn mới. Và Linh thấy thì sau 2 năm với chiếc túi này thì nó không hề cũ đi một chút nào cả, không một chút nào các bạn ạ. Đây là chất liệu da lambskin các bạn nhé, da bê nhưng mà được xử lý theo cách này thì nó sẽ làm da nó đỡ bị xước hơn. Và chiếc túi này rất là dễ thương, có một cái gương ở đây nữa. Hồi đấy thì mua cái túi này cũng hơi hiếm một chút. Thực ra thì Linh cũng chia sẻ với các bạn một cái ý là tất cả những cái túi mà size càng nhỏ thì càng được săn đón. Không biết tại sao nhưng mà thực ra là các quý cô rất thích những cái chiếc túi nhỏ. Còn nói về chiếc túi này, đưa ra cái option cho các bạn cho một chiếc túi đầu tiên thì Linh vẫn recommend cái túi size mini này hơn nhá. Bởi vì là các bạn thể đựng nhiều thứ hơn. Khi mà đi làm thì cái này rất là tiện. Linh nhớ là Châu Bùi cũng có một chiếc này, chị Lâm Thúy Nhàn cũng có, hầu hết các fashionista thì đều có. Và mọi người ơi, đấy là 5 cái lựa chọn của Linh gợi ý cho các nàng mà đang có nhu cầu mua một chiếc túi hiệu, một chiếc túi đầu tiên của các nàng. Tất nhiên là nếu các bạn đã bắt đầu đến chiếc túi thứ 2, thứ 3 là các bạn có một chút kinh nghiệm rồi, nhưng Linh nghĩ những cái gợi ý này của Linh vẫn là những gợi ý có ích nếu mà các bạn lựa chọn những chiếc túi thứ 2, thứ 3. Bởi vì như bản thân Linh thì Linh còn
Linh nghĩ là phải đến trước túi thứ 7, thứ 8 hay là thứ 9 thì Linh mới bắt đầu rút ra một chút kinh nghiệm ấy. Và cái tiền mà mình bỏ ra mà đối với những chiếc túi mà mình không bao giờ đeo lại nữa thì đấy chính là cái tiền học, cái tiền trải nghiệm, cái tiền học kinh nghiệm mua túi đấy các bạn. Và đấy là tất cả những gì mà Linh muốn chia sẻ với các bạn trong vlog lần này. Hy vọng là với những gợi ý của Linh và những cái kinh nghiệm của Linh thì các bạn đã có thêm cho mình một chút những cái điều để các bạn cân nhắc mà khi lựa chọn cho mình một chiếc túi. Và hy vọng là Linh giúp các bạn tiết kiệm một chút khoản, hoặc là có thể là cũng khơi gợi cho các bạn cái niềm yêu thích. Nếu mà thế thì Linh rất là welcome các bạn đến với thế giới của chúng mình, những cô gái mê túi. Và các cô gái ơi, nếu mà các bạn thích video này của Linh và cảm thấy nó hữu ích thì cho Linh xin một like. Và nếu mà các bạn có những cái ý kiến gì thì nhớ comment ở bên dưới nhá. Mình rất là mong chờ những nhận xét của các bạn. Bây giờ thì tạm biệt tất cả mọi người, Linh phải đi đây và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo nhá. Thank you.